Hello anh em, chào mừng toàn thể anh em đến với Trà Đá Dạo. Tình hình dịch dã bây giờ đang ban căng quá và làm việc ở nhà thì có quá nhiều là sự bất tiện. Và điều bất tiện nhất mình thấy là cái cơn nghiện ma túy nhựa của mình không thể kiểm soát nổi. Và sau khi trải nghiệm thương hiệu ACO với phiên bản ACO V2 DS Horizon thì mình thấy đây là một cái thương hiệu khá là thú vị và rất đáng để trải nghiệm. Nên là mình đã tiếp tục mang về thêm một em, đấy là ACO V2 One Speed phiên bản Monkey D. Luffy. Và hôm nay thì chúng ta sẽ có ở đây là một chiếc hộp cực kỳ rực rỡ và bắt mắt, với cái hình bên ngoài in full là Luffy trong trạng thái Red Hawk. Và mặt này chúng ta sẽ có layout của phím Tankless 87 phím, thêm một hình Luffy và thông tin của sản phẩm. Ở đây chúng ta sẽ có switch là ACO Orange V2 nhé. Ok, chúng ta sẽ cùng mở hộp nhé. Ở đây thì ACO chúng ta sẽ có sách hướng dẫn này, và ACO vẫn tặng cho chúng ta một cái cover chắn bụi. Hai hộp phụ kiện chắc là vẫn là key puller, keycap và sợi cáp kết nối. Sợi cáp này cũng màu đỏ luôn. USB to Type-C, khá là nhẹ. Ở đây chúng ta có gì? 8 cái keycap màu xanh, hình in đầu lâu thịt, key puller. Ok, và đây nhân vật chính của chúng ta. Wow, cực kỳ ấn tượng, nổi bật và rực rỡ. Ui, thanh space này, nguyên quả Luffy trong trạng thái Red Hawk. Ai là fan của One Piece thì cực kỳ mê này. Ok, về chất lượng build thì mình thấy là vẫn rất là chắc chắn. Cái nhựa làm lên palette này cũng là màu đỏ, và mình cảm giác là cái nhựa này nó cao cấp hơn một chút so với phiên bản DS Horizon, bởi vì cái phiên bản này đắt hơn phiên bản Horizon khoảng 200 gì đấy. Ok, về tổng quan thiết kế thì chúng ta sẽ thấy tông màu chủ đạo là màu đỏ và layout Tankless 87 phím. Mình thì cực kỳ thích cái layout này bởi vì nó vừa gọn vừa đầy đủ tất cả các cái chức năng cần thiết. Mình gõ văn bản cũng được, chơi game cũng ok. Về mặt sau của bàn phím vẫn đúng như thiết kế của ACO, thì chúng ta sẽ có 4 chân cao su, 2 chân kickstand 2 mức và cổng kết nối Type-C, 3 rãnh DJ sang 3 phía. Ở giữa là logo và thông tin về bàn phím. Về phần keycap chúng ta sẽ thấy ở đây chúng ta có tổng cộng 3 màu keycap kết hợp lại rất là rực rỡ và bắt mắt, cũng khá là hài hòa, vừa có điểm nhấn vừa có sự hiện đại nổi bật. Đặc biệt là cái thanh space này. Wow, phím enter chúng ta sẽ có in hình chiếc mũi rơm và chữ nhật. Đây là vết sẹo trên ngực Luffy này, hình Luffy ở phía ship, logo Luffy đổi cái mũi rơm. 4 phím mũi tên chúng ta sẽ có 3 cái mũi rơm và một cái mỏ neo. Ở đây logo One Piece, logo cờ hải tặc mũi rơm.
Nhìn là thấy thế giới hải tặc quanh phòng làm việc rồi đấy. Về chất lượng của keycap thì mình thấy cái keycap này có chất lượng rất là tốt nhé. Sờ vào nó cảm giác mịn mịn và nhám nhám, đủ nhám để chúng ta cảm nhận và cũng đủ mịn để chúng ta muốn vuốt ve. Chất lượng của keycap thì vẫn được đúc từ nhựa PBT và được in die shop. Các bạn có thể quan sát chi tiết cái nét in của nó cực kỳ là sắc nét. Mình rất thích cái kiểu in die shop này, nó sắc nét và đẹp hơn là đúc double shot. Mặc dù chắc là nó sẽ không bền bằng double shot, nhưng mà mình nghĩ là cũng phải dùng mấy năm thì cái kiểu in die shop này có thể phai mờ được. Bởi vì công nghệ in die shop này là dùng nhiệt để phun màu trực tiếp ngấm vào bên trong cái nhựa này, nên là nó sẽ cũng rất là bền vừa đẹp. Ok, chúng ta sẽ tháo cái keycap lại để quan sát chi tiết. Ta sẽ tháo phím F8, một phím đỏ này đi, F9 luôn đi. Ok, ở đây chúng ta sẽ có phím F8 và F9. Đây chúng ta sẽ có thể thấy độ dày của keycap. Thì theo ACO công bố vẫn là 1,2mm, khá là dày dặn và chắc chắn. Ở cái phím F8 này thì cái lỗi bị thủng một cái cạnh của chân stem này đã được khắc phục. Rất là chất lượng, sắc nét, sờ vào cảm giác mịn mịn, nhám nhám, nó đã anh em ạ. Cái này khi mà gõ thì có cảm giác tay chạm lên, nó phê. Để mà so sánh với cái keycap của phiên bản DS Horizon, chúng ta có thể thấy và chất lượng của keycap phiên bản Luffy này nó được cải thiện hơn. Khi mà sờ mình cảm giác là mình thích cảm giác sờ vào cái keycap này hơn. Các bạn có thể so sánh in die shop với in double shot. Die shop nó sẽ sắc nét hơn chân stem này. Đó, nó sẽ là một cải tiến so với cái keycap của phiên bản DS Horizon. Ok, tiếp theo chúng ta sẽ nói về switch. Thì cái phiên bản switch ở đây mà chúng ta có sẽ là ACO O-Ring V2. Phiên bản này nó tương tự với phiên bản Cherry Brown. Khi mà nhấn thì nó sẽ không có tiếng clicky nhưng mà vẫn cho chúng ta cảm giác tactile. Các bạn có thể nghe tiếng chay khi không có keycap này. Thực sự rất là êm và mượt, switch rất là chắc chắn. Khi mà để ý kỹ mình thấy nhựa tạo nên switch này là trong suốt và có hai cái chân ở đây để cho chúng ta có thể là custom cắm thêm đèn led vào. Và đây là tiếng khi mà có keycap. Rất là mượt đúng không ạ? Anh em thấy mượt không? Tiếng mượt đã. Mình cảm giác nó rất là ít sạn, mượt như là được loop qua rồi vậy. Mặc dù chưa thể so sánh với các cái bàn phím cơ custom mà được loop chi tiết từng cái switch một, nhưng mà như thế này là mình thấy rất là tốt, đặc biệt là trong tầm giá này. Đúng là ACO rất đáng để trải nghiệm. Và phần cân bằng, phần start của ACO thì ở phiên bản này thậm chí nó còn tốt hơn cả phiên bản DS Horizon. Wow. Rất là đều lực. Và chúng ta sẽ chỉ nghe thấy rất là ít sự lọc sọc này. Đây là tiếng lọc sọc này. Đấy. Và tiếng cái keycap nó va vào cái plate này, nghe nó đã. Cái switch nó mượt. Wow. Bấm cả ngày được anh em ạ. Ok, chi tiết như vậy đủ rồi. Giờ chúng ta sẽ sound test nhá anh em. Let's go.
Ok, như vậy là với khoảng giá là 1,5 triệu, chúng ta sẽ có gì? Một chiếc bàn phím cơ build rất là chắc chắn, chất lượng, hoàn thiện rất là tốt, keycap xịn sò, switch thì phê khỏi chê. Thực sự là món quà trong cái tầm giá 1,5 triệu này. Còn độ bền thì phải trải nghiệm thêm mới biết được anh em nhé. Đặc biệt nữa là dành cho những anh em nào là fan của One Piece. Khi nhìn vào bàn phím này chúng ta sẽ thấy một Luffy ngầu lòi, luôn luôn tràn đầy sức sống, rực rỡ, bắt mắt và sẽ làm cái góc làm việc của bạn cực kỳ là nổi bật. Ok, video lần này của Trà Đá Dạo xin được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại tất cả anh em trong các video lần sau. Anh em nhớ subscribe ủng hộ mình nhé.